Hey, tu na yanin I Sikkima Anya kakadom naka? Rangka. Oi Rangka Katsu Monastery nita. This place is the name of this Lingdum. Yeah, tunahan Lingduma kan oma. Ṭhiannu Bijaita le sagara yate. Oh, auntie has come home. Okay, Ṭhiannu Bijaita ite na so kan Aidona. Kele Michael le Alberta niya. Sansa asano pang felde ka oma tunga min ka. Akuchi, hi, say hi. Bijaita papane akuchi sama. Sana I anmani ang hlauh man ya het layar anu le patru mama. Song kut le kon inhoi kon kitchen na oma. In sunga kan akuchi and his parents ka an tani kut le kon kitchen oma kan so ina an kitchen area na kinakan kalang so ina chu hei tiang do kan pa ngayang khani velo ta style khadang ta Sikkim style khalang ni ta mo 1 2 3 chon kuta balcony in my kitchen veranda balcony oh yeah okay kuta in my akan suklado na heta Bijaita ina yeah chon in hey Sikkim family Sikkim chu ko ina cho kan ai don ni chu chan hey te hian ania anina nuam lu to ka chhong thum ania mo chan hey chauka nia Sikkim chauka dan te kan la shan lo takin te chauka nia nga chan he ta this is going to be how we dine because it's different from Mizo style no the way we dine so that's why it's very fascinating for us cho nên hết ta han cho con ấy đón để chứ ôi đi đón được wow ôi anh này từ nửa sao phải từ rồi nè chết từ rồi mà được con tuy to nó tắc mà sao đây chụp em ok lal fel ôi fel nha Cái chỗ đồn nhiều. Kan 8 triệu đồn nha thì anh 8 chắc đó tụi they are dying to have food from home no they are dying to have food from home yeah in if don't know mình mà đi tụi cái gì đồn okay đồn oh sao ngani wow cho nên cuckoo fry đi boka cho nên tàu oh different types rồi anh làm cho nên 8 chắc tụi cái mà bị tàu hay là tàu ổn hey, buy it, boka. Eh, alu te bay thiam lo. You know she knows how to buy. Yeah. She knows how to prepare, huh? En lo mem? Okay, kar chau hian. Lutuk. Bori ro chok nem tu ka. Sangha kha hang lo. Mo, oh tu don. Tum chi tlem ka tela. Kan pole don tu ke. Tu don tu ke. Ito ro my friend